Xin chào các bạn, mình là Nguyễn Đoàn, mình ở thị trấn Cổ Lễ, Trực Ninh, tỉnh Nam Định. Mình chuyên nhận sửa chữa cổ đục máy vi tính. Hôm nay mình sẽ test cuộc cho mọi người xem. Đây là cổ đục của anh Đạt, anh đã sửa xong. Có ghi trên mặt đây. Nên là cổ này mình quấn lại, nó ghi được quy đây. 4BX là 4 bi xịn, đấy, quấn lại và thay bi. Cổ này hỏng rất nặng. Do các bạn thay bi kém vào mà nó chết bi, nó chết nan sang cái quận luôn. Mình cuốn lại và thay bi cho anh. Hôm nay là ngày 31 tháng 5 năm 19. Mình sẽ ghi cái bảo hành này, bảo hành cho mọi người là 3 tháng. Thì mình đã sửa cổ, được quấn lại và thay bi, đều bảo hành cho anh em 3 tháng. Đây là cái cổ mình đã quấn này, quấn xong cho những người khác các nơi. Đây là bạt quấn, các loại động cơ mình đang quấn, sửa tất cả các loại máy cầm tay và cổ đục. Đây là vị trí làm việc của mình. Đây, cổ đục đây. Đây các cổ đang chờ sửa, còn rất nhiều. Đây cái này ở trên Hà Nội gửi về đây, chưa kịp bóc rồi đây. Những cái cổ mình sửa xong rồi đây, để em đây, đang chờ khách đến đấy. Ở đây, rồi khi mình đã thay bi xong rồi, cuốn lại rồi mình test cho mọi người xem nhé. Là biến tần hiệu full linh loại 2 kg hàng, mình cho chạy sẵn, cho khởi động được test máy nhé. Củ này là củ của hãng GDZ, 1,5 kg, loại dài, trục R16. Mình thay 4 bi xong rồi. Đấy, chạy rất êm, cuốn lại và thay bi. Biến tần là cho maximum, tổng số là 400 rồi. Tiếng kêu hơi vo tí thôi, rất là êm. Mình sẽ cho test một thời gian tầm 5 đến 10 phút không nước để xem củ có lỏng không, chạy ồn không, sau đó là giao cho khách. Đây là cửa hàng nhà mình, sửa chữa và bán tất cả các loại máy cầm tay, máy đăng ký này, quạt này, khoan với mài, với cắt, tất cả các loại. Đây là bàn quấn điện tử, đây máy đánh dây điện tử. Cái này chạy điện, mình quấn chuẩn tuyệt đối luôn. Anh em cứ yên tâm về kỹ thuật quấn của mình. Mình quấn rồi mình bảo hành cho anh em 3 tháng. Đây, tất cả các máy móc nhà mình bán phục vụ anh em. Đây, biệt hiệu nhà mình, hàng nhà mình đây, Nguyễn Đoàn nha. Điện thoại 0972 062 815, 0911 670 824. Đây là đường qua nhà mình đây. Bên kia là đường quốc lộ chính, lộ 21B. Đây, rất là thuận tiện anh em gửi hàng về, mình ra mình đây. Đây, các loại động cơ, các loại máy có tất cả, anh em cần mua gì thì cứ liên hệ với mình. Máy hàn này, máy cắt gỗ, cắt nhôm, cưa gỗ, cưa xích này. Đấy. Nhà mình có mấy thợ nào, bây giờ là buổi trưa, đang là 12 trưa nên là thợ nghỉ hết rồi. Đây là cụ mình quấn này. Dây đồng loại tốt nha, quấn đảm bảo cho anh em luôn, quấn chuẩn đét zin theo cái số liệu chuẩn của máy.
Anh em gửi củ về thì cái củ nào của anh em nó bị cháy thì mình quấn trực tiếp, chứ mình không mua củ sẵn ở trên mạng này lấy về đóng cho anh em. Cái thông số như thế thì nó không chuẩn lắm, thì mỗi một củ nó có một thông số dây khác nhau. Mình quấn đẹp đẽ đâu đấy rồi. Này, thay 4 bi xịn nên là chạy một nút rồi, chỉ hơi ấm thôi. Thế là đạt yêu cầu, là chạy không nước. Nếu mà chạy nước thì mát rượi luôn. Thôi mình nghỉ ăn cơm thôi, cho cái tần dừng. Được. Đây là tem bảo hành nhà mình đây, mình làm xong mình sẽ dán tem bảo hành đấy. Đây là cái tem mình đã dán đây rồi, tên này, tem bảo hành là dán trên chốc này, che cái nỗ của con ốc đi. Nên là khi mình quấn rồi bảo hành cho khách luôn, nước vào mình chịu luôn. Nên là mình dán để tránh tình trạng anh em gỡ ra, để thay dòng nước thì nước nó vào thì anh em phải tự chịu. Rồi, chào mọi người nhé. Mọi người tin tưởng Nguyễn Đoàn thì cứ gửi cho Nguyễn Đoàn sửa. Bye bye mọi người.